Hai mẹ con đang chuẩn bị coi bus show. Sẽ thông báo chương trình biểu diễn chia sẽ được bắt đầu vào lúc 15 giờ. Lên. Quý bác sẽ có một khoảng thời gian vô cùng thú vị để phần biểu diễn của những chú chim thông minh, xinh đẹp và được chụp hình với những chú chim đáng yêu sau khi kết thúc. Tháng bẹn vô. Từ bên các huấn luyện viên của thí sinh xin được gửi lời chào đến toàn thể các vị du khách đang xem biểu diễn chuyên tại VinWonder Nha Trang. Còn về đến với chương trình ngày hôm nay thì du khách sẽ được đi tìm hiểu rất nhiều loài chim lông vũ trên khắp thế giới, trong đó có kể những loài đang phân bố tại Việt Nam của chúng ta. Thì ngay bây giờ đây không biết du khách đã sẵn sàng cho chương trình buổi chiều ngày hôm nay chưa ạ? Con cần một lần nữa lớn hơn về tràn đầy năng lượng nha. Rất đã sẵn sàng cho chương trình ngày hôm nay chưa nào? Con xin cảm ơn các vị du khách rất là nhiều. Và nếu các vị du khách đã sẵn sàng thì ngay bây giờ chúng ta cùng di chuyển đến vùng đất đầu tiên, đó chính là Việt Nam. Ở đây chúng ta sẽ được làm một viên múa Anh Bình Dương rất là to lớn ra.
cùng một hướng mắt vào bên trong sân khấu. Tiếp theo đó bạn Jim sẽ đẩy đến từ phía ra. Trong người sân khấu đây chính là anh bạn Jim sẽ đẩy ra. Anh bạn Jim này còn có một cái đội hát là cò sói. Anh bạn này thuộc họ hẹp với đặc điểm chỉnh gầy, đôi chân dài, cổ keo và một cái đầu hói. Ở Việt Nam thì bạn này phân bố chủ yếu ở các vùng Nam Bộ về Đông Nam Bộ, với môi trường sống tương tự như là những khu rừng ngập nước ven biển đồng bằng sông Cửu Long. Các thức ăn của bạn Jim này thường hay săn bắt các loài cá, ớt, nhái. Các thân chính đây cô thấy bạn này săn bắt những người tưởng tư ra. Các thức trưởng thành nhiều loài chim này thì có cân nặng dao động từ 4 đến 7 kg, chiều cao là từ 1,1 đến 1,2, về sải cánh có thể lên tới 250 cm đấy ạ. Con anh bạn Jim rất là lớn đúng không nào? Hiện tại thì bạn Jim này đã có tên trong danh sách đỏ về phòng được bảo tồn tại Việt Nam quý vị nhé. Vâng, về đến với chương trình ngày hôm nay thì chương trình sẽ có một trò chơi nho nhỏ dành cho tất cả vị du khách đang ngồi ở đây. Đó chính là vị du khách nào may mắn đón đúng chủ của bạn Jim sẽ đẩy này sẽ nhận thêm một phần quà để chụp hình miễn phí với những chú giúp việc rất là dễ thương sau khi kết thúc chương trình. Đây có một gợi ý nhỏ chính là bạn Jim này còn rất là trẻ chỉ dưới 10 tuổi thôi ạ. Có một cái vị du khách nào muốn chơi tay đón tuổi bạn Jim sẽ đẩy không ạ? Có ai mà chị đón bao nhiêu ạ? 8 tuổi ạ. Vâng, xin chúc mừng chị đã câu trả lời hoàn toàn chính xác. Cảm ơn chị ở lại đến cuối chương trình thì sẽ chụp hình với những tuổi chị rất là dễ thương chị đẹp. Vâng, và chúng ta cũng bình vơi trong một tràng vỗ tay để chào tạm biệt bạn Jim sẽ đẩy từ phía Nga. Xin cảm ơn bạn Jim sẽ đẩy cùng huấn luyện viên Văn Hiệu rất nhiều. Khi tay với bạn Jim sẽ đẩy thì chúng ta cũng tạm chia tay với Việt Nam và giới thiệu đến một vùng đất mới đó là Nam Mỹ. Ở đây thì chúng ta sẽ được gặp gỡ một anh bạn Jim có cho mình một cái mỏ rất là to lớn nè. Sau đây chúng ta hãy cùng hướng mắt vào bên trong, chào đón bạn Jim Tokan đến từ Amazon. Cái bạn Jim Tokan này còn có một cái đội hát là Inke đấy ạ. Như quý khách đã thấy thì bạn Jim Inke này sở cho mình một cái mỏ rất là to lớn. Chiếc mỏ của bạn Jim này chiếm đến 1/3 kích thước cơ thể nhưng mà rất là nhẹ nhàng, không làm ảnh hưởng đến khả năng bay của anh bạn. Và để chứng minh cho sự nhẹ nhàng đó thì ngay bây giờ bạn Jim Inke này sẽ biểu diễn một cái mục đó chính là bắt bóng trên không. Không, và chúng ta hãy cùng quan sát vào phía bạn Jim Inke nha. Ok, sẵn sàng nào. 1, 2, 3. Wow, rất là chính xác đúng không ạ? Và chiếc mỏ của bạn Jim Inke được cấu tạo giống như hình răng cưa nên có thể giúp anh bạn Jim này hái được những trái cây trên cái hàng cây mà bạn này không đậu vào được ra. Và chiếc mỏ của bạn Jim này còn có một công dụng khác đó chính là điều hòa nhiệt độ cơ thể cho bạn Jim này mát mẻ hơn bên ngoài. Không ngờ huấn luyện viên có thể biểu diễn lại một lần nữa được không nào? Và ở lần thứ 2 này huấn luyện viên sẽ tăng độ khó cho bạn Jim Inke, đó là đi sơ hơn và nhẹ bóng hơn. Còn chúng ta hãy cùng quan sát ở phía bạn Jim Inke nào. Nào Inke, sẵn sàng chưa nào? 1, 2, 3. Wow. Trong ở lần thứ 2 này bạn Jim Inke có một chiếc bóng. Lần thứ 2 này bạn Jim Inke có một chiếc bóng vô cùng chính xác đúng không nào? Và tuổi thọ trung bình của bạn Jim này ngồi tự nhiên có thể dao động từ 20 đến 25 năm tuổi. Với con số này có thể lên tới 15 tuổi trong môi trường của cậu na. Và chúng ta cho một tràng vỗ tay để chào tạm biệt bạn Jim Inke cùng huấn luyện viên Thành Nhân ạ. Không phải chia tay với bạn Jim Inke thì chúng ta cùng ở lại với 5 Mỹ thêm một chút xíu nhé. Tại đây chúng ta sẽ được làm riêng với anh bạn Jim, mặc dù không sở cho mình một chiếc mỏ to lớn nhưng lại sở cho mình một đôi mắt rất là tinh tường. Còn chúng ta hãy cùng chào đón anh đặc biệt có tên gọi là Jimmy. Con đặc biệt Jimmy là việc nơi cao đuôi dài sở cho mình hai màu xanh vàng rất là đẹp. Đến với chương trình ngày hôm nay thì bạn Jimmy sẽ biểu diễn một cái mục đó chính là lọc tô chuyền bóng. Có những chúng ta hãy cùng quan sát về trên chiếc bàn này. Ở đây huấn luyện viên sẽ chuẩn bị một số đạo cụ đó chính là đeo chiếc tô về một cái bóng. Đầu tiên huấn luyện viên sẽ cầm nơi bóng và chơi thật cao cho anh bạn Jimmy thấy. Sau đó bỏ vào một chiếc tô bất kỳ đảo thật nhanh để đánh lừa bạn Jimmy ra. Đảo tô rất là nhiều đúng không? Và chúng ta cùng chờ xem bạn Jimmy có thể tìm thấy cái bóng đang nằm trong chiếc tô này không nhé. Và chúng ta cùng hòa hợp chờ xem ạ. Nào Jimmy, bạn đã sẵn sàng. Vâng, bạn Jimmy đặt đầu bạn rất là sẵn sàng rồi đó. Nào Jimmy, bắt đầu. Có mà chúng ta cùng chờ xem anh bạn Jimmy có thể tìm thấy cái bóng đang nằm trong chiếc tô này không nhé. Và wow, rất là chính xác đúng không nào?
Không ai đã chứng minh cho đôi mắt trên cường của bạn Jimmy. Thì sau đây xin mời một vị khách xuống làm huấn luyện viên mới cho anh bạn này ạ. Không có anh sẽ sân khấu hỗ trợ cho cái một của bạn Jimmy không ạ? Còn một vị khách ạ. Có một vị khách người lớn vậy ạ. Cao ạ. Chúng ta sẽ được làm đi để chụp hình với bạn Jimmy này nhé. Cao ạ. Anh thích one person. Tới vậy. Không được xin được thì giải. Xin được thì giải. Không, bạn nó nhỏ không được à. Không mình có thể xin mời chị đi chuyện xin chọn huấn luyện viên đúng thế nhé. Không mình thấy là hướng dẫn huấn luyện viên ha. Đầu tiên mình hãy cầm cái bóng và đưa thật cho bạn Jimmy thấy. Sau đó bỏ vào một cái tô bóc tùy về để hoạt nhanh Jimmy à. Không mình xong chưa anh, mình di chuyển người này biết nhé. Để cho em hỏi là chị cùng nhớ cái bóng đang nằm trong cái tô này không ạ? Vâng, vị khách chúng ta vẫn còn nhớ cái bóng đang nằm trong cái tô này đó. Thì chúng ta cùng chờ xem để Jimmy có thể tìm thấy cái bóng đang nằm trong cái tô này không nhé. Nào Jimmy, sẵn sàng thế nào? Vâng, ở lần thứ hai này Jimmy cũng biểu rất là dễ rồi ra. Nào Jimmy, bắt đầu. Vâng, chúng tôi cùng chờ xem để Jimmy có thể tìm thấy cái bóng đang nằm trong cái tô nào không nhé. Nào Jimmy, và wow, rất là chính xác đúng nào. Có người này chị sẽ nhờ đồng hồ về đó là chụp hình niệm với vấn đề Jimmy nè. Con chị hãy di chuyển. Có một tràng vỗ tay cho huấn luyện mới ngày hôm nay luôn mà. Cái gia đình của huấn luyện viên là đừng quên lấy camera để ghi lại thời khắc sự việc này tại huấn luyện đời Nha Trang nhé. Bác xin cảm ơn chị đã hỗ trợ cho tiết mục vấn đề Jimmy rất nhiều. Xin cảm ơn ạ. Có mà chúng ta cũng đừng quên cho một tràng vỗ tay để chào tạm biệt. Và để tiếp tục chương trình thì ngay bây giờ chúng ta cùng đến với một vùng đất mới, đó là châu Á. Và ở đây chúng ta sẽ được làm quen với anh bạn Jim săn mồi với biệt danh là sát thủ bầu trời. Không, chúng ta hãy cùng vươn mắt vào bên trong cái chào đó để Jim diều hòn lửa đến từ Việt Nam. Vâng, là Jim hòn lửa đã xuất hiện rồi đó ạ. Và đến với chương trình ngày hôm nay thì Jim diều hòn lửa là sẽ tái hiện được khả năng săn bắt thức ăn trong phong bằng cùng với sắc nhọn của mình. Chúng ta hãy cùng quan sát vào thứ bạn Jim diều hòn lửa thế nào. Sẵn sàng thế nào? 1, 2 và 3. Wow, rất là tuyệt vời đúng không ạ? Các bạn chuyên là thường phong bố từ những đội cảnh các nước Đông Á như Thái Lan, Liên về Việt Nam của chúng ta. Trước khi sang mồi thì bạn chuyên là sẽ dành rất nhiều thời gian để bay đường trên trời để quan sát và tìm kiếm cái mồi. Có một điều đặc biệt chính là mắt của bạn chuyên là có thể quan sát cái mồi ở các thực tế bạn chuyên chúng ta. Có thứ hai của quan sát là mồi những khả năng săn bắt thức ăn của bạn chuyên mình nhé. 1, 2, 3. Wow, rất là chính xác đúng không nào? Vậy khi các người được con mồi thì chim này sẽ lao cho tốc độ tốc 200 km/h để thoát hết con mồi làm rồi chính xác nhỏ của mình. Và chúng ta cùng quan sát lại mồi để khả năng săn bắt thức ăn cho anh này nhé. Có một điểm này vừa cũng lấy con mồi mình rồi ra. Và khu vực sinh sống trong bệnh chim này ngày tự nhiên đó là ven sông, ven hồ, ven suối. Thức ăn là sắc thổ các loại tôm, cua, cá. Đôi khi chúng ta còn thấy bệnh chim này săn bắt những loại thú nhỏ hơn như chuột và thỏ đó ạ. Và để đưa được bệnh này vào trong thì huấn luyện viên sẽ chuẩn bị một găng tay bàn dây liên tục như thế này để tránh đập đuôi sắc nhọn của bệnh chim này ra. Có mỗi lần chúng ta không được chạy lái bệnh chim này nhé. Còn anh bạn này có một cặp bút rất sắc nhọn có thể gây bị thương chúng ta ra. Ở Việt Nam thì bệnh chim này phong bố rất nhiều ở đảo Phú Quốc. Bên nếu có vị khách nào từng đến đảo Phú Quốc thì thấy hàng chục cái thể loài chim này bay lượn bầu trời rất là đẹp ạ. Vâng, bệnh chim này rất là nhiều lời đúng không nào? Có một tràng vỗ tay để chào tạm biệt bệnh chim diều hâu lửa. Tiếp theo thì nhân viên thi đấu này sẽ diễn ra một cuộc thi đấu giữa hai đơn vị. Và cuộc thi đấu này sẽ có chủ đề là bảo vệ môi trường. Chúng ta cùng quan sát về trên chiếc bàn này nhé. Ở đây chúng chuẩn bị đó chính là một chiếc thùng về 60 giấy. Tấm về 60 giấy này sẽ chia đều cho mỗi đội. Nhiệm vụ của hai vận động viên chúng ta đó là gấp nhiều miếng giấy này phải bỏ vào trong cái thùng để tiện lợi cho việc tải trên rác. Phe vận động viên nào hoàn thành đầu tiên sẽ là người chiến thắng trong cuộc thi ngày hôm nay. Và không để khách chờ đợi lâu, sau đây chúng ta cùng chào đón vận động viên đầu tiên đặc biệt có tên gọi là Harry. Cùng huấn luyện viên Văn Hiển là
Anh bạn Việt Harry là việc Michael Stylist sổ cho mình một bộ lông vuông. Hai đối thủ của bạn Harry là một bạn Việt sổ cho mình một thân hình rất là đầu con. Chúng ta cũng hãy cùng chờ đón bạn Việt tên gọi là Sandy. Thì huấn luyện viên Thành Nhân đã đến với cuộc thi đấu này cũng phải cần cho các cổ động viên đủ thế nào. Sau đây em xin chia khán đài của mình thành hai đội. Phải ở khán đài số 1 phía bên này. Ở khán đài số 1 phía bên này, chúng ta sẽ là cổ động viên đội nhà của ông Việt Harry. Và ở khán đài số 2, chúng ta sẽ là cổ động viên đội nhà của ông Việt Sandy. Không đầu tiên sẽ là cổ động viên đội nhà các bạn Sandy. Chúng ta sẽ cùng vũ bằng cách sau khi đếm 1, 2, 3, chúng ta sẽ vỗ tay vào hai hạt Sandy, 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 đúng không ạ? Vâng, chúng ta đã sẵn sàng có vũ các bạn Sandy chưa ạ? 1, 2, 3. Sandy, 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 Sandy. Sandy cầu vũ rất là nhiệt tình. Có người cổ động viên đội nhà các bạn Harry vì sao này cũng đã sẵn sàng có vũ xuống nào. 1, 2, 3. Harry, Harry. Vâng, xin cảm ơn cổ động viên đội nhà bạn Harry cùng hội cùng rất là năng lượng. Và sau đây xin mời hai vận động viên vào vị trí thi đấu. Có nhiệm vụ cổ động viên hai đội sẽ là vỗ tay thật to và hô tên đội nhà của mình nhé. Nào, hai viên trên đây đã sẵn sàng chứ nào? Cổ động viên hai đội đã sẵn sàng có vũ chưa ạ? 1, 2, 3. Sandy, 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 Sandy. Chúng ta cùng giờ xin ai có nhiều chiến thắng cho cuộc thi ngày hôm nay nhé. Harry, Sandy, các bạn Harry lên và chạy rất là nhanh đó hả? Có một người chiến thắng trong cuộc thi ngày hôm nay đó chính là ông Việt Sandy. Sao ạ? Con muốn là vui các bạn, Sandy vừa hơi nhỏ thì thấy bạn Sandy một chơi lên gian rồi đó ạ. Tôi đã xin hỏi ý kiến của cổ động viên đội nhà bạn Harry như thế nào nhé. Và chúng ta có thấy bạn Sandy chơi gian mà. Con cổ động viên đội nhà bạn Sandy có thấy bạn Sandy chơi gian thế nào? Không thấy, không thấy, không thấy. Có không nào? Không thấy, không ở đây, không thấy. Xin hỏi ý kiến của bạn Sandy này nhé. Bạn này rất là thật thà ra. Có nào Sandy, cả thi đấu vừa rồi bạn có chơi ăn gian không nào Sandy? Đó là Sandy này bắt đầu gọi là không chơi gian ra. Cái đỡ cũng đấu trở nên công bằng hơn. Từ sau đây em xin sắp xếp cho hai đồng đẹp thi đấu một lần nữa. Thêm một thi đấu nữa cho hai đồng đẹp chúng ta có đồng ý không ạ? Yeah. Sau đây xin mời hai vận động viên vào vị trí thi đấu. Và ở lần thứ hai này thì không có thay đổi. Cái lần mỗi bên thì có một bàn giấy. Tên một bàn giấy là sẽ quyết định thắng thua trong cuộc thi ngày hôm nay. Cái lần hai viên trên đây đã sẵn sàng chứ nào? Tên bay này chưa? Cổ động viên hai đội đã sẵn sàng có vũ lần nữa chưa? 1, 2, 3, bắt đầu! Có ba người chiến thắng trên trường ngày hôm nay đó là ông Việt Harry. Và chắc chắn đều là trận thi đấu trước anh bạn Sandy chúng ta rất chơi gian đúng không ạ? Anh là chạy là rất là chậm ra. Chứ không sao anh bạn Sandy cũng cố gắng rất nhiều. Có một phần của ta để động viên cho bạn Sandy đã. Cái vấn đề mặc dù ngày hôm nay thì thắng thua không quan trọng, nhưng hai bàn đẹp cũng muốn nhắn gửi để chúng ta thông điệp đó hãy chung tay bảo vệ môi trường. Những hành động nhỏ nhặt rác bỏ vào trong cái thùng cũng mang một ý nghĩa vô cùng to lớn. Con chúng ta cùng cho một tràng vỗ tay để chào được hai được Harry và Sandy. Từ khi ta với hai bàn đẹp thì chúng ta cũng chia tay với Nam Mỹ. Trước khi đây chúng ta cùng quay trở về khu vực Đông Nam Á. Sau đây chúng ta sẽ được làm đi hát đàn chim rất là to lớn và xuất hiện trong chương trình. Và để gọi được đàn chim này thì sau đây xin mời một vị khách xuống sân khấu hỗ trợ cho một mẹ. Có cái ai xuống sân khấu hỗ trợ cho một mẹ ạ? Còn một vị khách ạ. Xin mời chị nhé. Xin mời mình hãy di chuyển xuống sân khấu chứ là. Trong ngày hôm nay thì vị khách này sẽ phó tạo thành một cổ động viên. Không một gì mình di chuyển rồi nè. Có đầu tiên em sẽ đưa cho anh một chiếc lít cơ như thế này. Sau khi em đếm 1, 2, 3, hãy cầm chiếc lít cơ này bấm đặt nhanh dưới nhé. Đúng rồi, còn rất là đơn giản không? Mình có thể bấm thử ra. Mình có thể bấm thử. Còn rất là đơn giản đúng không nào? Và sau đây thì có một đèn chim xuất hiện trong chương trình. Và đèn chim này thì có thể là xuất hiện từ phía bên tay phải của em, còn sau lưng rất dễ, vừa rất dễ, cũng có thể là từ trên trời bay xuống nè. Mình đã sẵn sàng thế nào?
Chúng ta bắt đầu luôn nhá. 1, 2, 3, bắt đầu. Và chúng ta cùng hồi hộp chờ xem đèn phim để xuất hiện trong chương trình ngày hôm nay nhé. Còn rất là hồi hộp đúng không nào? Chúng ta cùng chờ là bây giờ đèn phim để xuất hiện ngay bây giờ ra. Còn rất là hồi hộp đúng không ạ? Bơi để tao quay có bơi. Wow. Có một cái thời trên sóng là vấn đề những vấn đề về là hình ảnh rất là vui từ vùng quê Việt Nam đúng không nào? Của du khách chúng ta mới là người mà gọi là rất nhiều về là vô cùng giỏi rồi ra. Có sau đây mình xin đưa cho anh mình cái đầu tiên thế ạ. Không lẽ thì mình trái mình kìa. Nó đưa mình trái mình kìa. Nhưng mà hãy cầm thật cái thủ này nhé. Con tiếp theo đây sẽ có một đèn phim rất là to lớn sẽ xuất hiện trên chương trình. Đây đèn phim là có thể là to rất đôi những đèn về này người ta anh có sợ mà. Vâng, dù có biết gì đây mà cũng không được buông tay đây nhé. Vâng, chúc anh may mắn ạ. Sau đây chúng ta cùng hướng mắt vào bên trong để chào đón những người mặt trời. Wow, rất là đều được đúng không? Có một đèn vỗ tay cho một du khách trai ngày nay được mà. Trên sân khấu đây chính là những là về mặt trời. Những việc là đến từ phía Bắc nước Mỹ, cụ thể là Brazil và Venezuela. Nhưng nhớ đây việc này nhỏ như vậy thôi, nhưng tuổi thọ trung bình của những người này nó hơi cỡ 25 tuổi. Nó xin cảm ơn anh hỗ trợ với mình. Cảm ơn anh đã hỗ trợ với mình này lắm rồi, xin cảm ơn ạ. Có một vài hỗ tay trong cái điều mới mà anh hiểu không ạ? Một chiếc bỏ sừng lượng rất là khỏe ạ. Không đợi khách khách chờ đợi lâu, chúng ta cùng hướng mắt vào bên trong để chào đón sự duyên phù hồn đất. Có nghĩa tên giai ẩn của mẹ chim này cũng được đặt dựa trên thân hình to lớn con đèn. Ở ngoài tự nhiên thì chúng ta sẽ rất ít khi bắt gặp được anh mẹ chim này. Bởi vì những bạn này thường sống ở những cái rừng có độ cao từ 1.200 đến 1.500 mét so với mực nước biển. Những cái mẹ trưởng thành có sự cân nặng từ 2 đến 4 kg và sải cánh lên tới 160 cm đã. Sau khi lấy thức ăn từ khán giả số 1, anh mẹ chim giai ẩn sẽ quay trở về cái đặt đề này nhé. Với bởi sổ cho mình một sợi cánh rất là lớn như vậy, trên khi bay thì mẹ chim này rất là sổ. Và sau khi lấy từ thức ăn từ khán đà số B, các mẹ chim sẽ quay trở về khán đà số 1 nhé. Con nào xem nào. Và chúng ta hãy cùng về sát vào trên chiếc mỏ sừng của mẹ. Và trên đầu miệng này có một phần mũ mỏ màu vàng tươi. Cái phần mũ mỏ này có giá trị rất hay là nghề vôi. Nó ở ngoài tự nhiên thì mẹ chim này được sàn rất là nhiều. Cái tuổi thọ trung bình của bạn này có thể dao động từ 30 đến 35 năm tuổi, con số này có thể lên tới 50. Cái tuổi thọ trung bình của bạn này có thể dao động từ 30 đến 35 năm tuổi, con số này có thể lên tới 50 năm tuổi trong môi trường bảo tồn ra. Có thích lên để chim sẽ là sẽ quay trở về ngọn núi bên này nhé. Con mời bạn sẽ nào. Bạn này rất là đẹp, bạn này rất là đẹp đúng không ạ? Sau đây thì bạn chim này sẽ tái hiện khả năng săn bắt thức ăn trên không của mình và chúng ta đến đồng quân chuẩn bị cho nên để ghi lại khoảnh khắc sự nghiệp này tại video đời nghe chơi nhé. Nào xin sẵn sàng chứ nào. 1, 2, 3. Wow, rất là chính xác đúng không ạ? Rồi vào năm 2018 thì bạn chim này được Liên minh Bảo tồn thiên nhiên thế giới lên một danh sách đỏ là những động vật quý hiếm về tầm được bảo tồn đó ạ. Và bạn chim rất là cao quý đúng không nào? Có một tràng vỗ tay để chào tạm biệt. Có người thông qua những bạn chim của chương trình thì cũng muốn nhắn gửi đến chúng tên thông điệp có hãy chung tay bảo vệ môi trường cũng như là bảo vệ các bạn động vật hoang dã. Và nếu có một du khách nào có yêu quý các bạn chim của chương trình, mình có thể khuyến khấu mua ví giá ví là 50.000 đồng, mình sẽ được chụp hình với người tiếng Việt rất là dễ thương. Sau đó chúng ta cùng hướng mắt vào bên tay phải của em để chào đón những bạn chim bồ câu đại diện cho sự hòa bình. Có là những bạn chim bồ câu vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình biểu diễn chim tại Vinh Minh Đời Nha Trang buổi chiều ngày hôm nay. Xin cảm ơn quý khách đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại ạ. Và sau đây xin mời quý khách đón đúng của vấn đề chia sẻ lại siêu phẩm và sẽ được chụp hình miễn phí. Phúc được xuống chụp hình chung với bạn chim miễn phí. Bạn béo luôn mà, hoài luôn á. Đừng mua vé chưa?
Mình cho biết xem anh là giúp em. Ừ, khác đến lượt, khác đến lượt con. Ừ, khác đến lượt. Ok. Ok.